mới lòng là mua chui năm này cái chăm phật chui năm em cứ tiết lấy chỗ lấy chỗ mà linh tự na room nó sát nó lấy phong sát chứ lấy nữa chờ nó lôi từng nào bạt tiếp tục phát cái hả tự đong hố mà nó tiếp tục phát con này chờ lấy chờ này chờ phát tới à chờ phát tới à chờ lấy chờ don't do that chờ Rojo can't clear up Rojo phát à này phát à clear hơi nè clear chop hả clear hả không ở trong không đi nè không một play cút ở liền rồi cho thắt cái ly này cho lấy cho Rojo is the funniest guy in Sovana troop. He always show or perform uniquely style to everybody. He has many different style, and most of his style are very attractive and laughable. He usually perform the style when he play with Pompoy. Pompoy, he is the best friend of Rojo. The super style of Rojo is standing two legs and putting his two hands on the hip and using the lip smackling or talking to his partner. Sure. Oh, here. Sure.
Look at Rojo. He is standing up because he see the big dog running past his way. No, si ba? Rojo, he is also the favorite son of Ashley. Ashley usually support him when he fight with other monkey, and he also himself usually always support Ashley when Ashley attacks someone else.